thế giới quanh ta nè. Cái giá phải trả nếu không thay đổi. Con người rất sợ thay đổi, sợ bắt đầu lại, sợ thất bại, sợ mất đi cảm giác an toàn quen thuộc, nên nhiều người chọn ở yên trong cuộc sống hiện tại. Dù biết nó đang làm mình mệt, một công việc không còn phù hợp, một mối quan hệ đầy tổn thương, một cuộc sống lặp lại, khiến bản thân ngày càng cạn năng lượng, nhưng vẫn cố chịu vì thay đổi đáng sợ quá. Người ta thường nghĩ rất nhiều về cái giá phải trả khi thay đổi. Nếu nghỉ việc thì sao? Nếu thất bại thì sao? Nếu bắt đầu lại không thành công thì sao? Nếu người khác đánh giá thì sao? Nên cuối cùng, nhiều người chọn tiếp tục sống trong sự không hạnh phúc quen thuộc chỉ vì nó quen. Có một sự thật rất lạ. Con người chấp nhận chịu đựng một nỗi đau quen thuộc dễ hơn đối diện với một khả năng mới chưa biết trước, dù đôi khi chính thứ quen thuộc đó đang âm thầm làm họ kiệt sức mỗi ngày. Có những người ghét công việc hiện tại đến mức sáng nào thức dậy cũng thấy nặng lòng, nhưng vẫn làm suốt nhiều năm, không phải vì yêu thích, mà vì sợ thay đổi, sợ mình không đủ giỏi để bắt đầu thứ khác, sợ mất thu nhập, sợ phải học lại từ đầu. Rồi thời gian cứ trôi, 1 năm, 2 năm, 5 năm. Đến lúc nhìn lại, mới nhận ra mình đã sống quá lâu trong cảm giác không thuộc về nơi đó nữa. Có những người ở trong một mối quan hệ đầy tổn thương, biết rõ người kia không còn trân trọng mình, biết rõ mình đang không hạnh phúc, nhưng vẫn ở lại vì sợ cô đơn, sợ bắt đầu lại, sợ không tìm được ai khác, nên họ chọn chịu đựng cho đến khi lòng mình mệt rã rời. Con người thường nghĩ nếu thay đổi mình sẽ mất gì, nhưng lại quên hỏi một điều quan trọng hơn: nếu không thay đổi mình sẽ mất gì? Bạn có thể mất vài tháng để bắt đầu lại một công việc mới, nhưng nếu không thay đổi, có thể bạn sẽ mất nhiều năm sống trong chán nản. Bạn có thể đau một thời gian khi rời khỏi một mối quan hệ độc hại, nhưng nếu tiếp tục ở lại, có thể bạn sẽ đánh mất luôn lòng tự trọng và sự bình yên của mình. Có những thứ không giết con người ngay lập tức, nó chỉ âm thầm lấy đi năng lượng sống mỗi ngày, cho đến khi bạn không còn nhận ra mình từng nhiệt huyết thế nào nữa. Đó mới là điều đáng sợ. Có những người từng rất nhiều ước mơ, rất thích học hỏi, rất muốn phát triển bản thân, nhưng rồi vì ở mãi trong một môi trường khiến mình mệt, họ dần mất lửa, không còn muốn cố nữa, không còn tin mình có thể tốt hơn nữa. Đó là cái giá rất lớn của việc không thay đổi. Bạn không chỉ mất thời gian, bạn còn mất chính phiên bản tốt hơn của mình. Con người thường nghĩ thay đổi là đánh cược. Đúng, nhưng không thay đổi cũng là một kiểu đánh cược. Bạn đang đánh cược tuổi trẻ, đánh cược thời gian, đánh cược tương lai của mình, vào hy vọng rằng mọi thứ sẽ tự tốt lên. Nhưng nhiều thứ trong cuộc sống, nếu bạn không chủ động thay đổi, nó sẽ không tự thay đổi. Một người lười mãi sẽ không thành công. Một mối quan hệ lạnh nhạt mãi sẽ không tự ấm lên. Một cuộc đời không cố gắng phát triển sẽ rất khó khá hơn. Có những lúc thay đổi rất đau, rời khỏi vùng an toàn luôn đau, giống như học bơi. Muốn nổi được, phải chấp nhận rời tay khỏi thành hồ. Muốn trưởng thành hơn, phải chấp nhận cảm giác không chắc chắn một thời gian. Nhưng đa số người ta không chết vì thử thay đổi. Người ta thường tiếc vì đã không dám thay đổi sớm hơn. Có những người đến tuổi 40, 50 mới nhìn lại rồi tự hỏi, nếu ngày đó mình dũng cảm hơn, có lẽ cuộc đời đã khác. Nếu ngày đó mình học thêm, nếu ngày đó mình bước ra khỏi môi trường kia, nếu ngày đó mình không chịu đựng mãi, có lẽ mình đã không sống tiếc nuối như bây giờ. Thời gian là thứ rất công bằng.
Nó không đứng yên chờ ai hết. Bạn không thay đổi không có nghĩa cuộc đời đứng lại. Mọi thứ xung quanh vẫn tiến lên. Người khác học thêm, phát triển thêm, trưởng thành thêm, còn bạn vẫn ở nguyên chỗ cũ. Đó là lúc khoảng cách bắt đầu xuất hiện. Điều đáng sợ nhất không phải đi chậm, mà là đứng yên quá lâu đến mức mất luôn động lực bước tiếp. Có một kiểu mệt rất âm thầm, đó là cảm giác biết cuộc sống mình cần thay đổi, nhưng ngày nào cũng trì hoãn. Biết mình cần học thêm, nhưng cứ để mai tính. Biết mối quan hệ đó đang làm mình đau, nhưng cứ cố chịu thêm chút nữa. Biết bản thân đang không hạnh phúc, nhưng không dám bước ra. Con người càng trì hoãn thay đổi, càng dễ mất niềm tin vào chính mình. Vì mỗi lần không dám hành động, bạn lại thấy mình yếu hơn một chút, cho đến lúc nghĩ rằng mình không thể thay đổi được nữa. Nhưng thật ra, không ai thay đổi cuộc đời trong một ngày hết. Mọi thứ đều bắt đầu từ những bước rất nhỏ. Học thêm một kỹ năng, bỏ một thói quen xấu, dám nói không với điều làm mình tổn thương, dám bước khỏi nơi khiến mình cạn năng lượng. Chỉ cần bắt đầu, bạn đã hơn phiên bản đứng yên của ngày hôm qua rồi. Có những thay đổi ban đầu nhìn rất khó khăn, nhưng vài năm sau nhìn lại, bạn sẽ biết ơn chính mình vì đã dám làm. Con người không cần thay đổi để hơn người khác, mà cần thay đổi để không bị chính cuộc sống hiện tại làm mình chết dần bên trong. Có những người bên ngoài vẫn sống bình thường, nhưng bên trong đã mất hết cảm xúc, không còn ước mơ, không còn động lực, không còn niềm vui. Đó là cái giá rất đắt của việc sống quá lâu trong sự trì trệ. Cuộc sống này không bắt bạn phải thay đổi ngay lập tức, nhưng nếu biết rõ điều gì đang làm mình mệt mà vẫn không dám thay đổi, thì rồi sẽ có ngày bạn sẽ phải trả giá bằng chính thời gian và tuổi trẻ của mình. Và đó thường là thứ không lấy lại được nữa. Nên đừng chỉ nghĩ thay đổi sẽ khiến mình mất gì. Hãy nghĩ thêm một điều khác. Nếu cứ sống như hiện tại thêm 5 năm nữa, liệu mình có thực sự hạnh phúc không? Vì đôi khi, cái giá của việc không thay đổi còn đau hơn rất nhiều so với việc phải bắt đầu lại từ đầu. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé!